Xin chào mọi người, mình là Coi. Hôm nay là ngày thứ 45 tại máy chủ S1 và cũng là ngày cuối cùng ở cấp 69. Đó, ngày mai game sẽ mở cấp 70 và chúng ta sẽ kết thúc giai đoạn early game, tiến vào giai đoạn mid game. Hôm nay Coi sẽ tổng hợp những vấn đề về xây dựng nghề vũ công mà Coi đang chơi để mọi người tham khảo luôn ha. Rồi, chúng ta cùng bắt đầu. Rồi, trước tiên là Coi sẽ nói về chỉ số nhân vật đi ha. Đây. Thì ở cấp 69 mọi người hãy cố gắng là chúng ta đạt cái mốc là khắc chế vật là 200% ha. 200% là max. Đó. Rồi ở bên phần chí mạng này nè, là tùy vào khả năng ha. Như Coi búp cái tỷ lệ chí mạng lên hơn 118% nè, để cho nó tăng cái tỷ lệ siêu chí mạng. Bởi vì Coi sử dụng cái con tiên cá này nè. Đó, chúng ta tỷ lệ siêu chí mạng càng cao thì cái sát thương mà cái con tiên cá nó búp thì nó sẽ đều hơn. Đấy. Rồi còn cái bội số thì nếu các bạn có điều kiện thì up lên tầm 800% ha, 8% rồi ngưng. Chúng ta đẩy qua bên tỷ lệ chí mạng. Còn mà dư nữa thì đẩy lên 900% cũng được, không sao hết. Nhưng mà đừng có cao quá ha, cao quá mà các bạn bị thọt cái tỷ lệ chí mạng này là nó sẽ bị yếu ha. Đấy. Hãy cố gắng đạt tầm 100% là mức tối thiểu ha. Còn điều kiện hơn nữa, lên tầm 115%. Lúc này cái tỷ lệ siêu chí mạng của các bạn đạt 6%. Còn mà ok hơn nữa là tầm 140%. Thì lúc này cái tỷ lệ siêu chí mạng nó lên tầm 7%, 8% gì đó. Đó, cái con tiên cá nó sẽ búp đam cho các bạn đều hơn. Đấy. Rồi qua phần BB. Thì coi build cũng tầm bình thường thôi à. Đó, kháng nghề là 50% nè. Tầm 50%, rồi cái này cũng vậy, 50%, đều thôi. Rồi, cái mà quyết định các bạn có cây sát thương to hay không là cái này. Đây, ma công nè, ATK nè. Đấy. Như Coi nha, Coi là tầm 80.000 là kiểu yếu rồi đó. Là bình rồi đó. Còn ở tầm cấp này nè thì các bạn có thể build hoàn toàn có thể build lên tầm 80.000, 85.000 hoặc là 90.000 luôn. Đó, lúc này sát thương mà các bạn gây ra rất là lớn. Cho nên ai muốn đua top hãy tập trung build cái ma công này nè. Ha. ATK đó. Đấy. Rồi một trong những cách mà chúng ta có thể build ATK cao thì đây. Đầu tiên là trên phần trang bị ha. Và Coi sẽ show cho các bạn là thấy là nên lấy những dòng gì ở trên cái vũ khí. Đây. Sức mạnh chuyển hóa nè. Rồi tinh thần nè, ma công nè. Và lưu ý ha, bỏ qua phòng thủ. Chúng ta hãy lấy dòng này, rất là quan trọng luôn nha. Rất là quan trọng luôn. Rồi, tiếp theo, trên cái áo nè, ma công nè, rồi cũng chuyển hóa, rồi cũng tinh thần. Ở cái này thì lấy toàn bộ tư chất. Ok. Rồi, cái này thắt lưng nè, tinh thần cùng chuyển hóa luôn. Và đây, bỏ qua phòng thủ nè. Đó, rồi. Cái này cái quần ha. Tinh thần toàn bộ tư chất, sức mạnh chuyển hóa nè, rồi cũng là ma công luôn nè. Rồi, tới cái giày. Tinh thần nè, đây. Cái giày nó cũng có bỏ qua phòng thủ luôn nha. Đó, bỏ phòng thủ luôn. Rồi, tới cái tay nè. Đây, cái tay đặc biệt hơn là chúng ta sẽ dùng cái dòng này nè, hồi HP chí mạng. Đó, các bạn lưu ý cái này nha, hồi HP chí mạng. Rồi, cuối cùng là cái nhẫn. Đây, cái nhẫn thì nó hơi khó chuyển dòng, hơi khó tìm dòng ngon nên Coi chỉ lấy được mấy cái dòng xanh lá cây thôi. Đấy, tinh thần nè. Rồi, nó vẫn có hồi HP chí mạng nè mọi người. Đó, lưu ý. Rồi. Còn đây, cái này là huy chương ha. Huy chương thì chúng ta cũng lấy đây. Toàn bộ tư chất nè, tinh thần nè. Rồi, cái này thì lấy khắc chế với vật. Cũng lấy ATK này, trên này cả ATK ha. Một lượng nhỏ ATK. Rồi đây, cái này cũng vậy, ATK luôn nè. Rồi, ok. Còn về phần rèn vũ khí, đây. Bấm vào. Đồ đây. Thì chúng ta sẽ ưu tiên may núi nha. May núi là chúng ta build để đánh boss rất là ok. Đam sát thương rất là to ha. Ok nhất luôn rồi đó. Rồi còn về đi BB thì chúng ta up cái Titan này nè. Thì tối đa các bạn có thể up lên tầm Titan 4 ha, Titan 4 rồi ngưng. Đó, hiện tại đang coi Titan 3 nè. Chắc tầm tuần sau là đủ Titan 4 luôn á. Rồi chúng ta mài thôi. Đó, tại tới Titan 4 thì nó lấy kháng chí mạng nè, còn Titan 5 thì nó lại cộng sức mạnh, nó không phù hợp với lại vũ công ha. Rồi. Rồi, tiếp đến là Bunduri đi ha. Đó, Bunduri. Rồi, đây là đội hình của chơi nè. Đó, cái này phát kê kệ đó đi. Đây, đó, đây là đội hình PvE của Coi nè. Thì các bạn chỉ cần quan trọng là B9 là con này, con tiên cá này nè. Nó có khả năng
sát thương cho chủ nhân khi chủ nhân gây siêu chí mạng. Đó, khi nãy con nói khi nãy đó. Rồi, ở đây cái đội hình này nè. Đây là ba cái con bé chính nè. Đây, một con nè, hai con nè, ba con nè, và hai con này cực kỳ quan trọng nha. Hai con này nó búp ATK rất là lớn nè, cực kỳ nhiều luôn. Thì con mỹ nhân rắn đỏ nó sẽ búp về vật lý. Nó vẫn tính nha, nó vẫn tính hết. Còn cái con hùng phong vũ thì đây là slot búp ma công. Đó, rồi đây là nạm sách nè. Đây là cách coi nạm sách nè. Đây là con tiên cá ha. Đó, mọi người có thể tham khảo. Đó. Rồi, vũ khí nè, con mắc hết rồi nè. Rồi, đây là con mỹ nhân rắn đỏ nè. Coi chỉ non 2 ô này thôi ha. Non 2 ô này thôi. Bởi vì coi để nó slot là tăng chí mạng với lại là ATK. Đó, cho nên coi ăn ATK nè, rồi chí mạng. Rồi, đây là kỹ năng nè. Đó, 4 kỹ năng cộng vật lý nè. ATK vật lý nè. Rồi, hùng phong vũ. Đây. Đây, non 2 ô này. Nó tương ứng với cái slot chi viện luôn ha. Đó, tương ứng luôn. Rồi, còn kỹ năng đây. Coi gắn mấy kỹ này cho. Rồi, tiếp tục con Valkyrie nó sẽ búp cho coi là HP nè. Đây. Vũ khí ha, tăng HP vào. Rồi, đây là 4 kỹ năng tăng máu luôn nè. Đó. Rồi, cái slot còn lại á, nó tùy thuộc vào cái đội hình này ha. Thuộc vào đội hình này. Rồi cái slot còn lại á, thì đây. Con này thì nó con nhét vô đây á, bởi vì nó giúp cho chúng ta kích được cái này nè. Tấn công toàn đội nè, nó cộng cho nhân vật luôn ấy. Đó, nó công chú xích lông nè, rồi mỹ nhân rắn đỏ và cái con này. Đó, lắp vô cho đủ thôi. Đó, còn hai cái này cho vui thôi ha, lắp vô cho đẹp thôi. Rồi ok, chúng ta quay lại cái phần đây nè, bỏ cái đây. Full phòng thủ luôn ha. Đó, 4 kỹ năng phòng thủ luôn. Nếu được dư bụi nữa thì chúng ta non, nhưng mà bên này thì không có nè, cái con này thì lại không có phòng thủ. Mà PvE đánh boss thì chúng ta cũng không cần quan tâm cái slot phòng thủ đó ha. Đấy, rồi ok. Rồi, tiếp đến là đây, PvP. Rồi, ẩn dùng cho dễ nè. Và đây là đội hình chúng ta sử dụng để PvP nè. Đây. Mấy con này rất là quan trọng nha, để nó kích cái nội tại nè, nội tâm. Nó khắc chế nghề. Đó, rồi. Coi mấy cái bếp chính thì vẫn ở dưới nè ha. Bếp chính để chi viện vẫn ở dưới nè. Rồi, để coi sơ cái kỹ năng nha. Đây, nữ hoàng biển cả. Đây là kỹ năng có sử dụng cho nữ hoàng biển cả nè. Đó. Nó hoàn toàn là búp hết luôn ha. Full búp luôn. Full búp luôn. Rồi, tiếp theo là mỹ nhân rắn đỏ vẫn y chang nè. Hồn phong vũ nè. Nằm hết phép vào. Rồi Valkyrie cũng nằm máu vào. Rồi đây, Lilith. Lilith thì chủ yếu là cái kỹ năng này nè mọi người. Đây, khi tử vong, chủ nhân cộng 600 tấn công. Đó, chủ yếu là cho con này nó chết đó, để cho nó búp cái này thôi. Rồi, mỹ nhân yêu đao. Mỹ nhân yêu đao thì nạm full phòng ngự ha. Và đây, hồi chủ. Khi tử vong, phòng thủ chủ nhân cộng vô đây. Đó, cũng rất là ok. Tuy bị chết nhưng vẫn búp cho nhân vật. Rồi ok, đây viên tinh võ nè, cái con mà cái slot này nè, để cho nó kích cái đội này nè ha. Cộng phòng thủ toàn đội nè. Đó, chúng ta bên này thì chúng ta lại ưu tiên nâng cái slot phòng ngự ha. Đó, nó có slot phòng ngự nè, rất là phù hợp luôn. Rồi ok. Rồi ở dưới này hợp tác thì chúng ta cứ nâng hết ha, nâng đều hết. Up lên tím rồi chúng ta ngưng nha. Đó, coi thử up lên một cái cục vàng mà tốn cực kỳ nên thôi up này cho vui thôi. Đó, chúng ta up lên tím rồi chúng ta ngưng. Đợi lên cấp á, đợi lên cấp nó vượt giai đoạn nó sẽ up được tiếp ha, chứ không cần vội đâu. Rồi ok. Rồi giờ chúng ta sẽ qua long tinh ha. Rồi, bấm qua long tinh nè. Rồi. Đây là những thẻ long tinh mà coi sử dụng, và đặc biệt coi sẽ dùng hết 4 cái thẻ này nè, Lan tinh long nè, thương phỉ long, cực quán long và giác phương long, là cho hết 6 kho luôn. Đây mọi người có thể nhìn ha, 4 cái thẻ này. Kho nào cũng có luôn ha, kho nào cũng có cả. Đó, kho này cũng có luôn. Rồi, đồng thời coi kẹp thêm 5 con này, con chim ngào thét này nè, cho 5 cái kho này luôn. Đó, tuy nó là thẻ UR thường nhưng nó có ATK này mọi người. ATK rất là ngon, chúng ta nạm hết 5 thẻ luôn ha. Rồi, ok. Rồi, thẻ còn lại, đây, thẻ hông hoàng long. Thì cái thẻ này á, chúng ta chỉ cần dùng 5 cái thôi. Đó, 5 thẻ thôi. Để có thể kích hoạt được cái này nè, cái chiêu mà nó thiêu đốt á, thiêu đốt với lại cấm né. Đó, với lại câm lặng nữa, dùng cho BB rất là ok. Tuy nhiên chúng ta sẽ sử dụng 5 thẻ thôi ha, cho đủ kích cộng 5 thôi.
Còn cái con thứ 6 này nè, coi không sử dụng con đó nữa. Đó, mọi người có thấy ha, mà coi sử dụng con này, con hoa long này nè. Một á là con hoa long này nó có cộng ATK này. Một lượng ATK cực kỳ lớn luôn ha. Dù cho nó có cái cấp giao kết là cộng sức mạnh, nhưng ở trên này nó có ATK rất là ngon. Và cái thứ hai là coi cộng nó lên 18 để coi lấy cái kỹ năng của nó. Đó, cái kỹ năng của nó để BB cũng ok ha, chứ không cần phải sử dụng hết 6 con hồng hoàng long đâu. Và về sau cái con hồng hoàng long này nè sẽ bị thay thế bởi một thể khác. Đó, bởi một thể khác ha. Bởi vì về sau thì cái chí mạng này không cần nữa. Chúng ta sẽ theo trend đó là build ATK thôi. Đó, cứ lấy ATK thôi. Đó, mọi người lưu ý ha. Đây, có thể bấm lại cho mọi người theo dõi. Đấy. Rồi giờ tới phần lực đây. Kỹ năng cộng 18 á. Đây thì hiện tại là coi đã full rồi ha. Full hết rồi. Và coi tư vấn cho mọi người cái cách mà chúng ta chọn ha. Đầu tiên á, khi mới đầu game vào, các bạn chưa có thể nào mà cộng full gì được đâu. Chúng ta sẽ ưu tiên cái thứ tự là một thẻ Giáp Vương Long nè, rồi một thẻ Thương Phỉ Long, rồi một thẻ Hồng Hoàng Long, rồi một Lan Tinh Long. Đó, nói chung mới là hãy cố gắng đạt cộng 18 trên mỗi thẻ một cái ha, để cho nó kích kỹ năng. Rồi sau đó các bạn dư tài nguyên, các cậu bắt đầu dồn. Ví dụ như dồn 5 con Giáp Vương Long trước. Đó, sau đó dồn tiếp 5 con Thương Phỉ Long, tiếp tục 5 con Hồng Hoàng Long, rồi 5 con Lan Tinh Long, cuối cùng là 5 con Cực Quán Long. Đó, rồi sau khi đã xong 25 thẻ này nè, đó thì bắt đầu chúng ta sẽ tính tiếp tới con chim gào thét đây. Đó, cuối cùng là đây, con Hoa Long. Đây là con cuối cùng ha. Rồi. Còn cái trợ chiến này nè thì các bạn nạm tùy thuộc vào cái con bet ha. Ví dụ như coi đang chơi con tiên cá luôn nè, nó là sát thương ma công. Đây thì coi sẽ sử dụng con Cực Quán Long nè. Rồi ý ở đây là nạm con Giáp Vương Long vào cho nó tăng ATK. Đó, slot này cũng vậy, y chang luôn ha. Còn hai cái này thì các bạn gắn gì cũng được ha, bởi vì hai con bet phụ nên nó cũng không làm gì nhiều đâu. Đó, rồi ok. Rồi cuối cùng chúng ta sẽ đến với phần kỹ năng. Đây. Rồi, vẫn như thường lệ, đây là cái thứ tự kỹ năng mà coi xếp ha. Rồi, 2 nè, 3 nè, 4 nè, và đây cuối cùng. Cái này thì chúng ta giảm về 0% để không sử dụng ha. Coi chơi theo lối chơi là full down ha. Rồi ok. Tiếp tục, đây là vòng quay kỹ năng. Coi build 4 bản ha, coi build 4 bản. Và đây là bản coi đi đến boss thế giới nè. Nói chung là đi PvE. Thì khi build bản này, các bạn có thể đánh boss với 3 lần thức tỉnh ha. Một lượt boss thế giới chúng ta có thể 3 lần thức tỉnh. Lượt đầu á là mới đầu vào các bạn thức tỉnh rồi các bạn sử dụng tuyệt chiêu. Đó, rồi ở giữa khi boss nó bị bridge á, các bạn dùng thức tỉnh rồi các bạn lên kỵ. Rồi cuối cùng khi boss còn một ống máu thì các bạn lại thức tỉnh và dùng tuyệt chiêu. Đó là đủ 3 lần combo ha. Rồi, đây là coi sẽ rê cho mọi người từ từ dễ nhìn ha. Tổng cộng chúng ta sẽ có 134 skill ha. Đó, điểm skill nè. Đó, vậy là ok ha. Tiếp đến là bản solo. Đi ải cái thứ ha. Đây, bấm dùng nè. Đi hilo nè, tháp quái mộng nè. Đó, coi cũng sẽ rơi từ từ cho mọi người xem. Đó. Rồi, tiếp theo ha, bản BB. Đây, BB. Đó, con sẽ rê từ từ. Đó. Rồi, cuối cùng là bản búp. Đây. Hoàn toàn là búp luôn ha. Đó, rồi. Ok, vậy là clip của con đến đây là kết thúc. Nếu mọi người cảm thấy clip hay và bổ ích thì ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh nha. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye cả nhà.